mít. Cái nào rộng thì lấy chóp lên được. Nắng lên, mưa nhiều nắng lên nó héo nhỉ? Nó nóng đất. Chiều mát lắm đấy ạ. Chiều mát nó đều. Vẫn có con gì cắn không? Rau này. Hôm trước đấy rồi vẫn còn. Chắc con dế mèn. Cây này nó bị cắn cụt rồi. Từ đấy mất mấy cây. Nắng này rát quá. Mưa xong nắng lên thế. Nghe bảo là sắp có cơn bão tiếp à? Cơn bão số 10 này. Chưa khắc phục hậu quả của cơn bão số 10 sao ạ? Tiếp tục cơn bão số 11. Cỏ thì nhỏ. Này chắc chiều tối là tối phân thôi. Đi đâu đây? Đổi mũ không đây? Không. Đi xuống đổi mũ vào con. Mất chản mất rồi. Đấy mất vầy đít cá này. Nhưng mà con ấy chỗ trên cái con heo của bố kìa. Con chỗ 5 kìa. Đấy. Để lên đấy nắng không chiều đến đâu. Gốc ăn giật. Được còn nhỏ này. Cái này mới còn sống không? Nó còn mọc còn mầm nên nó còn sống. Sống vẫn còn giờ 200 con.
nhiên ra nhiều đá nhỉ. Rồi hết lớp đất đi. Củ đá. Cái mảng rộng thôi. Cái rào ở đây. Chắc chắn là cái rào. Thế. Có ai chịu được tôi như vậy? Bạn tôi. Đúng rồi, có ai bạn với tôi đâu. Có ai chịu được? Bạn. Bạn tôi. Rồi, thì thôi. Bên bên ngoài này tính làm sao? Đi về đi. Đi bên này, bên này. Đi một này. Bôi. Bố con hiến nào nó to vừa một tí là con làm du thuyền không ấy. Cái du thuyền là con làm không chết thì nó bị nước cuốn trôi đi đâu rồi. Mưa có một ngày gì.
cải tốt nhanh mọi người. Những ngày nó lên này. Đúng rồi. Bây giờ mình vẫn có cho mình hy sinh tự tìm hiểu ở đây chứ. Thôi cứ cho mình canh. Cà phê rau thơm mọc trong phong bì. Nó bị mưa nhiều có nó trôi hết hạt. Mưa này để có một việc trồng cỏ thôi. Đấy phân trồng rồi. Có thời gian rồi. Bây giờ ăn, rau cải. Con cho mất tiền. Khoan, lấy cây sau đã.
nước quán tôi hết rồi. Ăn cũng khỏe nhỉ? Ăn được không? Còn lại đi. Được rồi ạ.
tí nhá. Cái này hợp pin đã. Ui trời. Không đến à? Rồi. Chắc rồi. Đi bên mẹ có phải ở đâu. Đó thì cũng một từ. Gần giữa lên thì bằng chưa? Chưa bằng đầu chưa? Dưới đây chứ. Không. Không có tự nhiên. Cao lên đấy. Cho thưa nha tí. Rồi. Cây nhỏ thì được một nhỏ, to một to. Cho nó bằng một đầu đi. Cái bên này được thêm là thừa cho nhiều cây. Có bằng được chưa nhá. Cho lên chưa đi. Nó ôm vuông như nào. Được. Đấy.
thịt cho khoản treo lủng lẳng อืม đến đây thì chút thì dưới người ta làm เดินไปแล้วรูปแบบตัวกลางตำแหน่งnếu mà nó ngô ra dài thì được đấy เขายัก hai cây được không? tí buộc tí nó không có ấy đâu tí mình buộc vào cái này không đâu em một coi Cái này thường để cho đấy mai kia làm dây chuột sắp chín rồi ạ đây lấy cái đinh kìa. Nó cả xay tốt này.